có một điều mà người đời thường bỏ lỡ. Đó là sự khôn ngoan không đến từ những gì ta biết mà đến từ những gì ta chịu lắng nghe. Bạn đã từng có cảm giác này chưa? Khi giữa muôn trùng lời nói ngoài kia, bạn chỉ mong ai đó nói điều thật sự chạm được vào tâm trí mình. Kênh người khôn ngoan không dành cho người vội vàng. Nó dành cho những ai dám bước chậm lại một nhịp để suy ngẫm, để hiểu và rồi để sống khác. Video bạn sắp xem không phải là một bản tóm tắt rẻ tiền. Đây là một lời mời khai sáng nơi mỗi ý tưởng, mỗi câu chuyện, mỗi sự thật sâu sắc đều được mở ra với một mục đích: giúp bạn trở thành phiên bản khôn ngoan nhất của chính mình. Hãy xem đến cuối video. Vì điều bạn cần nhất thường nằm ở đoạn mà nhiều người bỏ qua. Nếu bạn thấy video này mang lại cho bạn một góc nhìn mới, một tia sáng trong tư duy, hãy để lại bình luận số 1 bên dưới. Không cần nói nhiều, chỉ cần một con số để tôi biết rằng tri thức này đã chạm được đến ai đó thật sự lắng nghe. Phần 1. Khoảnh khắc khi vũ trụ thì thầm với bạn. Có một khoảnh khắc bạn không biết chính xác là khi nào. Khi bạn đột nhiên cảm thấy thế giới này có điều gì đó đang chờ bạn. Không phải là một công việc mới, không phải một ai đó, mà là một lời gọi vô hình. Tôi muốn bắt đầu câu chuyện này không bằng lý thuyết, không bằng định nghĩa, mà bằng một trải nghiệm có thật. Năm 1974, trong một làng chài nhỏ ở Hội An, có một người phụ nữ tên là Lan. Bà sống bình thường, hiền lành như bao người phụ nữ khác. Một buổi chiều, trong lúc lặn nhặt rong biển cùng chồng, bà bị dòng nước xoáy bất ngờ cuốn ra xa. Không ai biết, bà vùng vẫy, kêu cứu không có ai. Hết sức, hết hy vọng. Bà kể, vào đúng khoảnh khắc tưởng như sắp buông xuôi, có một giọng nói vang lên không từ ngoài đời, mà từ trong lòng bà. Đừng sợ, con chưa xong nhiệm vụ. Không ai biết giọng nói đó từ đâu đến, nhưng với bà Lan, nó là thực. Nó đủ rõ ràng để làm bà mở mắt, đủ mạnh để giúp bà dồn chút sức cuối cùng bơi về phía ánh sáng. Từ ngày đó, bà sống như thể bà được chọn. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi bước đi đều đầy ý thức, đầy yêu thương. Tôi kể câu chuyện này không để khiến bạn mê tín, mà để hỏi bạn một điều đơn giản. Bạn đã bao giờ cảm thấy vũ trụ đang cố nói chuyện với mình chưa? Không phải qua sấm sét, không phải qua những giấc mơ kỳ bí, mà bằng những thứ rất nhỏ. Một bài hát bạn tình cờ nghe đúng lúc bạn muốn bỏ cuộc. Một người lạ nói đúng câu bạn đang cần. Một ý tưởng vụt qua đầu bạn lúc 3 giờ sáng, và nó không rời đi. Những lúc như thế, bạn có nghĩ đó chỉ là trùng hợp, hay bạn cảm thấy có thể nào đó là một lời nhắn? Sự thật là không phải ai cũng nghe thấy. Vì vũ trụ không hét vào tai bạn. Nó thì thầm. Trong những lúc bạn yên lặng, trong khoảng trống giữa các suy nghĩ, trong những lần bạn định bỏ cuộc, nhưng bỗng nhiên có điều gì đó giữ bạn lại. Hãy dừng lại vài giây và tự hỏi, cuộc đời bạn đang đi đâu? Ai đang điều khiển tay lái? Là bạn, hay là thói quen, hoàn cảnh, nỗi sợ? Chúng ta sống như những cỗ máy được lập trình sẵn. Đi học, đi làm, cưới vợ chồng, có con, trả nợ, già đi chết. Chúng ta tin vào số phận như một bản án được tuyên trước khi ta biết đọc. Và mỗi lần thất bại, chúng ta nói chắc tại số. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng số phận là một bản nhạc có thể được phối lại thì sao? Nếu tôi nói bạn không phải nạn nhân mà là người sáng tác ra toàn bộ bản nhạc đời mình. Lão Tử từng viết, người hiểu đạo không chống lại thế giới, nhưng cũng không để thế giới cuốn trôi. Điều đó có nghĩa là bạn không cần phải chiến đấu với hoàn cảnh. Bạn chỉ cần nhớ rằng mình không phải là sản phẩm của nó. Chúng ta đã bị dạy quá lâu rằng phải có quyền mới thay đổi được thế giới, phải có tiền mới làm chủ cuộc đời. Nhưng hãy nhìn xung quanh bạn, những người thật sự thay đổi thế giới họ bắt đầu từ bên trong. Vậy chế độ người sáng tạo là gì? Nó không phải là một trạng thái huyền bí, không phải là pháp thuật. Nó đơn giản là sự thay đổi góc nhìn. Từ tại sao mọi chuyện tồi tệ cứ xảy ra với tôi, thành tôi học được gì từ chuyện này. Từ tôi không thể làm được điều đó, thành tôi chưa biết cách làm, nhưng tôi sẽ học. Nó bắt đầu bằng sự tỉnh thức. Bạn không phải bình thường, bạn đang được gọi. Nếu bạn đang xem đến đây, có thể bạn đã cảm thấy trong lòng mình một điều gì đó đã rung lên. Đừng bỏ qua, đừng tắt video. Có thể bạn đang được chọn để trở thành một trong số ít người thức tỉnh. Không phải để trở nên cao siêu hơn ai, mà để sống thật hơn với chính mình.
sống như một người không cần xin phép mới được sống đúng. Tôi không muốn bạn tin ngay những gì tôi nói. Tôi muốn bạn cảm nhận. Nếu tim bạn đập nhanh hơn một chút khi nghĩ về những giấc mơ từng bị bỏ quên. Nếu bạn từng cảm thấy mình được sinh ra để làm điều gì đó lớn hơn. Nếu bạn không muốn rời khỏi video này mà không hiểu rõ điều gì đang chờ phía trước, vậy thì hãy tiếp tục. Vì trong phần tiếp theo, tôi sẽ giúp bạn khám phá sâu hơn. Bạn là ai thật sự? Tại sao bạn được chọn? Và quan trọng nhất, làm thế nào để bước vào chế độ sáng tạo và không bao giờ quay lại cuộc sống cũ nữa? Đây không phải video truyền cảm hứng. Đây là cuộc gọi đánh thức. Câu hỏi duy nhất còn lại là bạn đã sẵn sàng nghe chưa? Nếu những gì bạn nghe hôm nay đánh thức điều gì đó bên trong bạn, hãy để lại số 1 dưới phần bình luận. Một con số nhỏ nhưng là tín hiệu cho thấy ta đang cùng thức tỉnh. Phần 2, bạn không phải là nạn nhân, bạn là tác giả. Khi còn nhỏ, chúng ta thường được khen khi làm theo lời dặn. Khi trưởng thành, chúng ta lại bị chê nếu đi ngược số đông. Từ rất sớm, thế giới đã dạy chúng ta làm theo thay vì sáng tạo. Làm tốt bài kiểm tra, làm theo quy trình, làm đúng như người đi trước. Rất ít người hỏi, còn cách nào khác không? Chúng ta được nuôi lớn như những người tiêu thụ thực tại chứ không phải người tạo dựng nó. Và khi mọi thứ đổ vỡ, chúng ta ngước lên và hỏi, tại sao chuyện này lại xảy ra với tôi? Câu hỏi đó, tưởng chừng vô hại, thực ra là một kiểu đầu hàng. Nó hàm ý rằng, tôi không thể làm gì khác, tôi chỉ là người đang bị cuốn đi bởi dòng chảy. Nhưng điều tôi muốn chia sẻ với bạn hôm nay là không ai bị sinh ra để sống như nạn nhân. Mỗi người, sâu thẳm bên trong, đều có tiềm năng làm chủ cuộc đời mình nếu họ thức tỉnh. Chế độ người sáng tạo không phải là nơi dành cho kẻ than vãn. Nó là nơi dành cho những người đã từng bị đánh gục nhưng vẫn đứng lên và hỏi, vậy tôi có thể làm gì với chính điều này? Trong một lần trò chuyện với một bác tài xế Grab ngoài Hà Nội, tôi hỏi ông rằng, chú có bao giờ mơ làm việc khác không? Ông cười, bảo, tôi từng là giáo viên, nhưng phá sản vì đầu tư sai. Giờ chạy xe nuôi con. Tôi không mơ làm điều khác, tôi mơ làm tốt nhất điều mình đang làm. Tôi hỏi tiếp, và chú có cảm thấy tự do không? Ông gật đầu, tự do nhất từ trước đến giờ. Ông không cần trở thành doanh nhân thành đạt để bước vào chế độ sáng tạo. Ông chỉ cần thay đổi vị trí của mình trong câu chuyện. Từ một nạn nhân thất bại, trở thành một người kể chuyện và sống thật với câu chuyện đó. Nghe kỹ điều này, bạn không cần chờ cho đến khi mọi thứ hoàn hảo mới được làm chủ cuộc đời mình. Bạn có thể bắt đầu ngay từ trong hỗn loạn. Vì người sáng tạo không chọn hoàn cảnh, họ chọn ý nghĩa cho hoàn cảnh đó. Tôi biết, trong cuộc sống hiện đại, thật khó để không cảm thấy nhỏ bé. Chúng ta đối mặt với tiền nhà, công việc áp lực, gia đình bất hòa, tuổi già đến gần. Và rồi, như một thói quen, ta lại đổ lỗi cho thế giới, cho cha mẹ, cho giáo dục, cho xã hội. Nhưng tất cả những thứ ấy chỉ là bối cảnh. Còn bạn là người viết kịch bản. Hãy nhìn lại chính bạn và thành thật với chính mình. Bạn đang sống theo thiết kế của ai? Bạn có thực sự chọn điều bạn đang làm mỗi ngày? Hay bạn đang sống theo một quán tính cũ kỹ chỉ vì sợ thay đổi? Người sáng tạo là người không còn chờ đợi sự cho phép. Họ hành động vì họ đã nhận ra rằng không ai khác có thể sống hộ họ. Người sáng tạo không tìm kiếm sự đồng thuận để bắt đầu. Họ bắt đầu và từ đó tạo ra sự đồng thuận. Nếu có một sự thật lớn nhất mà tôi học được sau 10 năm làm việc với hàng ngàn con người đủ tầng lớp, thì đó là không ai thực sự không thể. Chỉ có những người chưa biết mình có thể làm gì. Và họ chờ ai đó đến nói với họ rằng, bạn được phép. Vậy thì để tôi là người nói điều đó với bạn hôm nay với sự chân thành sâu sắc nhất. Bạn được phép. Bạn được phép không giống ai. Bạn được phép viết lại kịch bản cuộc đời. Bạn được phép thất bại khi đang thử điều mới. Bạn được phép thay đổi ngay cả khi đã đi được nửa con đường cũ. Và bạn được phép sống một cuộc đời mà bạn chưa từng dám tin là có thật. Đó là khởi điểm của chế độ người sáng tạo. Không cần thêm bằng cấp, không cần thêm lời tán dương. Chỉ cần một điều, sự đồng thuận từ chính bạn. Bạn là người duy nhất cần gật đầu với chính mình. Và một khi bạn làm điều đó, cả vũ trụ theo cách nào đó sẽ bắt đầu dịch chuyển. Nó sẽ không tạo ra con đường cho bạn, nhưng nó sẽ gửi tín hiệu, một cuộc gặp tình cờ, một cánh cửa mở bất ngờ, một ý tưởng bừng sáng vào lúc nửa đêm. Vũ trụ không chọn ai.
Nó chỉ phản hồi với những ai đã bắt đầu chọn chính mình. Tôi không muốn bạn nghe phần này như một bài diễn văn. Tôi muốn bạn nghe như một lời nhắc nhở. Vì sự thật là bạn đã luôn là người sáng tạo. Chỉ có điều, bạn quên mất điều đó giữa những bộn bề, giữa những vai diễn, giữa những kỳ vọng của người khác. Hãy dừng lại, thở sâu và hỏi bản thân, nếu hôm nay là ngày đầu tiên của đời tôi muốn viết gì lên trang đầu tiên? Nếu bạn thật sự trả lời được câu hỏi đó, bạn đã bước vào chế độ sáng tạo. Và một khi bạn bước vào, bạn sẽ không muốn quay lại nữa. Ở phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ về cách mà vũ trụ trả lời chúng ta như thế nào. Không bằng phép màu, mà bằng những hiện tượng đồng bộ, những chỉ dẫn nhẹ nhàng để cho bạn thấy rằng bạn không đơn độc trong hành trình này. Bạn đã sẵn sàng để lắng nghe chưa? Đôi khi chỉ cần một ý tưởng đúng lúc có thể thay đổi cả hướng đi cuộc đời. Nếu video này đã gieo một hạt giống suy ngẫm trong bạn, hãy để lại số 1 để tôi biết bạn đang trên hành trình cùng tôi. Phần 3. Vũ trụ không đối lập, vũ trụ đồng hành. Một trong những hiểu lầm lớn nhất của con người hiện đại là nghĩ rằng vũ trụ là một hệ thống vô tri, vận hành theo các định luật vật lý lạnh lùng, và con người chỉ là hạt bụi ngẫu nhiên trong cỗ máy khổng lồ ấy. Nhưng nếu bạn từng trải qua cảm giác này, bạn sẽ hiểu điều tôi sắp nói không phải là mơ hồ. Một ngày bạn định từ bỏ ước mơ, thì có người nhắn cho bạn, đừng dừng lại. Bạn nghĩ về một ai đó, vài giây sau họ gọi điện. Bạn mở sách ngẫu nhiên, và đúng đoạn văn đó chứa câu trả lời bạn đang tìm. Bạn rẽ trái thay vì phải, và nhờ vậy tránh được một tai nạn hoặc gặp một người thay đổi cuộc đời mình. Bạn gọi đó là gì? Trùng hợp, may mắn, ngẫu nhiên. Tôi gọi đó là hiện tượng đồng bộ. Và các dùng nhà tâm lý học lỗi lạc từng gọi nó là ngôn ngữ của vũ trụ. Đồng bộ không xảy ra vì bạn cầu nguyện đủ lâu, hay bạn giỏi đến mức đáng được ban thưởng. Nó xảy ra vì bạn đã kết nối với dòng chảy. Khi bạn sống đúng với bản chất của mình, không giả vờ, không cố gắng để được công nhận, không cố ép cuộc đời theo ý riêng, thì những điều đúng sẽ bắt đầu tìm đến bạn. Đó không phải là phép màu. Đó là hệ quả tự nhiên của sự hòa hợp. Trong một buổi trò chuyện, tôi từng gặp một doanh nhân thành công. Anh chia sẻ rằng, cứ mỗi lần tôi cố tính toán đường đi nước bước thật kỹ, mọi chuyện lại rối. Nhưng khi tôi chỉ tập trung vào điều tôi thật sự tin tưởng, vũ trụ sắp xếp phần còn lại. Anh không mê tín. Anh chỉ hiểu một điều, vũ trụ không chống lại bạn, nhưng nó sẽ không phục vụ những phiên bản giả tạo của bạn. Khi bạn sống thật, sống tử tế, sống từ trái tim, bạn gửi ra một tần số rất rõ ràng. Và vũ trụ, như một chiếc radar tinh tế, bắt được tần số ấy. Nó không hét lên, nó thì thầm. Giống như việc bạn đứng trước một cánh cửa cảm ứng, nó chỉ mở khi bạn bước đủ gần. Không cần gõ, không cần nài nỉ, chỉ cần tiến về phía trước với lòng tin. Có một người bạn tôi quen, chị tên Thu, làm nghề viết lách tự do. Chị từng rơi vào khủng hoảng tài chính. Mỗi ngày là một cuộc chiến với nỗi lo tiền bạc. Nhưng thay vì đi xin việc tạm bợ để sống sót, chị dành thời gian viết ra một cuốn sách, thứ chị đã ấp ủ suốt 5 năm nhưng chưa bao giờ dám bắt đầu. Cuốn sách không bán chạy ngay. Nhưng 3 tháng sau, một nhà sản xuất phim tình cờ đọc được bản thảo chị đăng lên blog cá nhân và họ liên hệ bản quyền chuyển thể. Giờ đây, chị sống bằng nghề viết, không phải vì chị may mắn, mà vì chị dám sống thật với điều mình tin, dù hoàn cảnh bên ngoài chưa đồng ý. Chị không cố ép cuộc sống, chị hợp tác với nó. Và đây là điều quan trọng. Vũ trụ không cần bạn phải mạnh mẽ, nó chỉ cần bạn thành thật. Chúng ta thường nghĩ rằng để được vũ trụ giúp đỡ, ta cần phải hoàn hảo, phải tích cực, phải thành công, phải tỏa sáng. Không, vũ trụ không cần những chiếc mặt nạ. Nó chỉ phản hồi khi bạn gỡ chúng xuống. Khi bạn không còn gồng mình để thành công, mà bắt đầu hỏi, tôi là ai? Tôi thật sự muốn điều gì? Đó là lúc bạn chạm vào tần số thật của mình. Và từ đó, những sự trùng hợp kỳ diệu bắt đầu xuất hiện. Một câu hỏi rất phổ biến tôi hay nhận được là, làm sao để biết tôi đang thật sự sống hòa hợp với vũ trụ, chứ không chỉ đang ép mình tích cực giả tạo? Câu trả lời đơn giản đến mức bạn có thể bỏ qua. Khi mọi thứ trở nên nhẹ nhàng, không có nghĩa là không có thử thách, mà là bạn không còn vật lộn với chúng bằng sợ hãi. Bạn bắt đầu đón nhận khó khăn như một phần không thể thiếu, không còn phán xét, không còn trốn chạy. Bạn hành động nhưng hành động từ một nơi bình an,
Bạn lên kế hoạch nhưng sẵn sàng điều chỉnh khi dòng chảy đưa bạn đến hướng khác. Bạn không kiểm soát, bạn hợp tác. Và trong trạng thái đó, bạn nhận ra một điều kỳ lạ. Ngay cả những chuyện xui xẻo nhất cũng có một lý do. Bạn không còn hỏi tại sao chuyện này xảy ra với tôi, mà thay bằng chuyện này đang dạy tôi điều gì. Người sáng tạo không tìm cách né tránh vết thương. Họ học cách chuyển hóa nó. Giống như cách một người nghệ sĩ dùng nỗi đau để viết một bản tình ca. Giống như cách một người thầy dùng quá khứ sai lầm để cứu rỗi một thế hệ mới. Khi bạn sống trong chế độ sáng tạo, mọi thứ đều có thể trở thành chất liệu. Cả những điều bạn từng ghét, từng trốn tránh, từng không muốn nhìn lại. Bạn bắt đầu hiểu, vũ trụ không đến để chiều theo bạn. Nó đến để rèn luyện bạn trở thành phiên bản chân thật nhất của mình. Và khi bạn đồng ý bước vào hành trình đó, vũ trụ sẽ đi cùng bạn. Không phải bằng ánh sáng chói lóa, mà bằng những cái gật đầu nhẹ nhàng, âm thầm, mỗi khi bạn sống đúng với điều mình tin. Và nếu bạn đang nghe đến đây, có thể bạn vừa nhận được một cái gật đầu như thế. Trong phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ sâu hơn làm thế nào để phân biệt trực giác thật sự với tiếng nói của nỗi sợ. Làm sao để nghe được tiếng thì thầm của vũ trụ giữa muôn vàn tiếng ồn của cuộc sống hiện đại. Hãy chuẩn bị cho phần quan trọng nhất của hành trình, lắng nghe. Video này có giúp bạn nhìn rõ thêm điều gì không? Nếu có, hãy gõ số 1 để tôi biết những nội dung như thế này xứng đáng được tiếp tục và lan tỏa. Phần 4. Trở thành người sáng tạo thực sự, lắng nghe từ sâu bên trong. Trong mỗi chúng ta luôn có hai giọng nói. Một giọng thì nhỏ, nhẹ, như tiếng thì thầm. Một giọng khác thì ồn ào, vội vã, thúc ép. Giọng nói đầu tiên bạn đã nghe nó vào những đêm yên tĩnh, khi lòng bạn thấy rõ điều gì là đúng. Giọng nói thứ hai là thứ bạn nghe hàng ngày, khi xã hội nhồi vào bạn những câu hỏi như: làm sao để nhanh giàu? Làm sao để hơn người? Làm sao để không bị bỏ lại? Trực giác là giọng nói đầu tiên. Nỗi sợ là giọng nói thứ hai. Người sáng tạo thực sự là người biết phân biệt hai giọng nói đó và chọn tin vào cái giọng nhẹ hơn, sâu hơn và thường bị bỏ qua nhất. Nhưng tại sao chúng ta thường không nghe được trực giác? Bởi vì tâm trí ta quá ồn. Ta bật điện thoại từ khi vừa thức dậy. Ta nghe tin tức, đọc bình luận, xem người khác sống cuộc đời của họ, rồi hoảng hốt vì mình chưa theo kịp. Trong guồng quay ấy, mọi tín hiệu tinh tế từ bên trong đều bị dìm chết bởi tiếng ồn bên ngoài. Bạn không thể nghe tiếng thì thầm của vũ trụ khi trong đầu bạn là tiếng gào của kỳ vọng, so sánh và lo lắng. Bạn cần sự tĩnh lặng. Không cần phải tu hành, không cần phải trốn lên núi. Chỉ cần 10 phút mỗi ngày, tắt mọi thiết bị, ngồi xuống, nhắm mắt lại. Không phải để làm gì, chỉ để lắng nghe. Có một người bạn của tôi từng là giám đốc điều hành cho một công ty lớn ở thành phố Hồ Chí Minh. Anh ta kiếm tiền giỏi, nói chuyện tự tin và luôn biết rõ mình phải làm gì tiếp theo. Nhưng một ngày, anh kể, tôi ngồi trong căn hộ cao cấp của mình và không nghe được gì nữa cả. Không biết mình đang sống vì điều gì. Mỗi quyết định đều như một chiến dịch, chứ không còn là lựa chọn. Anh bắt đầu thiền, không phải vì anh tin, mà vì anh không còn gì để mất. Sau 3 tháng, anh từ chức. Anh mở một trang trại nhỏ ở ngoại ô, trồng rau hữu cơ, viết lách và dạy thiền cho các doanh nhân cũ như mình. Tôi từng hỏi, anh có hối hận vì rời bỏ mọi thứ không? Anh cười, tôi không rời bỏ gì cả. Tôi chỉ quay lại với chính mình. Người sáng tạo thực sự không sống để chứng minh. Họ sống để phụng sự, đầu tiên là phụng sự chính linh hồn họ. Và từ đó, họ bắt đầu xây dựng thực tại không phải bằng sự cố gắng gồng lên, mà bằng trạng thái kết nối. Khi bạn kết nối được với bản thân thật, bạn sẽ thấy bạn không cần chạy theo tất cả mọi mục tiêu để thấy mình có giá trị. Bạn không cần phải có thêm để thấy mình đủ đầy. Và bạn không cần kiểm soát từng chi tiết của cuộc đời để cảm thấy an toàn. Thay vào đó, bạn đặt ý định và rồi hành động với sự nhẹ nhàng. Bạn không chạy, bạn đi từng bước nhưng từng bước rất chắc. Đó là cách người sáng tạo thật sự hành động. Họ hành động từ sự rõ ràng nội tâm, chứ không từ áp lực bên ngoài. Hãy tưởng tượng bạn đang chèo một con thuyền. Có 2 cách để đi nhanh. Một là bạn cố sức chèo. 2 là bạn đón đúng chiều gió. Trực giác là chiều gió. Sự tĩnh lặng là cánh buồm. Và bạn, người sáng tạo, là người biết khi nào nên căng buồm, khi nào nên thả neo. Thế giới hiện đại dạy ta phải luôn tiến.
Nhưng người sáng tạo không chỉ biết tiến, họ biết dừng, biết lùi và biết đợi. Vì họ tin rằng không phải lúc nào vũ trụ cũng im lặng. Chỉ là đôi khi nó chờ ta thật sự sẵn sàng. Có một thiếu nữ tôi từng gặp trong một buổi chia sẻ cộng đồng. Cô học thiết kế thời trang, từng ao ước có thương hiệu riêng. Nhưng khi vừa ra trường, cô đi làm thuê, rồi rơi vào vòng xoáy tài chính, áp lực, kiệt sức. Một ngày nọ, sau khi ngồi thiền trong một khóa học, cô bật khóc. Vì cô nhận ra, bao năm qua, mình chỉ đang thiết kế để được khen, chứ không phải để thể hiện cái đẹp trong tâm hồn mình. Cô bỏ việc. Một năm sau, cô mở thương hiệu nhỏ, chỉ bán online, làm theo cảm hứng, phục vụ nhóm khách hàng nhỏ mà cô thật sự đồng cảm. Không rầm rộ, không đại trà, nhưng bền và hạnh phúc. Đó là bản chất của sự sáng tạo thật sự. Không phải để nổi bật, mà là để trở về. Vậy nên, nếu bạn đang muốn trở thành người sáng tạo, đừng bắt đầu bằng việc học kỹ năng mới. Hãy bắt đầu bằng việc học lại cách lắng nghe bản thân. Vũ trụ sẽ không vẽ bản đồ cho bạn. Nó chỉ đưa một mảnh bản đồ mỗi ngày đủ để bạn đi thêm một bước. Và khi bạn bước đi bước nữa sẽ xuất hiện. Nếu bạn còn nghi ngờ, hãy thử im lặng 10 phút hôm nay. Không để đạt được điều gì, chỉ để hỏi mình, tôi có đang sống như một người sáng tạo không? Hay tôi đang sống như một người chạy trốn khỏi chính mình? Ở phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ một điều quan trọng. Động cơ phía sau việc bạn sáng tạo là gì? Bởi vì nếu động cơ xuất phát từ cái tôi, bạn sẽ kiệt sức. Nhưng nếu nó bắt nguồn từ tình yêu và sự phụng sự, bạn sẽ được nâng đỡ bằng những nguồn lực vô hình. Vũ trụ không phản hồi với tham vọng ích kỷ, nhưng nó sẽ mở đường cho bất cứ ai sống vì một điều gì đó lớn hơn chính mình. Nếu bạn thấy video này có ích, hãy bình luận số 1. Đó là lời nhắn bạn gửi đến tôi. Hãy tiếp tục tạo ra giá trị. Phần 5. Đừng mơ thành công, hãy phụng sự. Hầu hết mọi người bắt đầu hành trình phát triển bản thân với một mong muốn rất rõ ràng: thành công. Thành công để có tiền, thành công để có địa vị, thành công để không còn sợ hãi. Nhưng thành công, nếu không được xây dựng từ một động cơ đúng đắn, thì giống như một lâu đài trên cát, có thể rất đẹp, nhưng không đứng vững trước những cơn sóng cuộc đời. Hãy tự hỏi, điều gì thật sự thúc đẩy bạn sáng tạo? Là mong muốn vượt lên người khác? Là khao khát chứng minh với cha mẹ, với xã hội, với quá khứ đầy tổn thương? Hay là một cảm giác yên bình sâu lắng khi bạn được làm điều bạn sinh ra để làm? Vũ trụ là một hệ thống thông minh. Nó không phản hồi với tham vọng cá nhân lạnh lẽo, nhưng nó ủng hộ mãnh liệt những hành động xuất phát từ tình yêu thương, sự sẻ chia và khát vọng phụng sự. Có một quy luật kỳ lạ: khi bạn sống để phục vụ điều gì đó lớn hơn bản thân, vũ trụ sẽ đưa bạn đi xa hơn chính bạn mong muốn. Tôi muốn kể cho bạn nghe câu chuyện về bác sĩ Hùng, một người mà tôi chỉ tình cờ biết qua một bài báo nhỏ cách đây nhiều năm. Ông từng là bác sĩ giỏi ở thành phố lớn, có phòng khám riêng, có danh tiếng. Nhưng một ngày nọ, ông chứng kiến một bệnh nhân già vì không đủ tiền mà phải tự rời khỏi phòng khám trong đau đớn. Ông không thể quên ánh mắt của người đàn ông ấy. Và thế là ông rời thành phố. Ông đến một vùng sâu vùng xa ở Tây Nguyên, mở một phòng khám không đồng. Suốt 10 năm, ông chữa bệnh không lấy tiền cho người nghèo, sống bằng sự hỗ trợ của vài người bạn cũ. Không báo chí, không PR, không trang web. Nhưng một ngày, câu chuyện của ông được kể lại bởi một sinh viên y tình nguyện đến giúp. Cả nước biết đến ông. Tổ chức quốc tế mời ông phát biểu. Một quỹ y tế trao tặng ông danh hiệu danh dự cao nhất năm ấy. Ông không mưu cầu điều đó. Ông chỉ sống đúng với điều trái tim ông không cho phép ông làm khác. Và vũ trụ như một người bạn im lặng đã âm thầm ghi nhận, rồi mở đường. Vậy nếu hôm nay bạn đang sáng tạo, đang làm việc, đang bắt đầu một dự án, hãy hỏi mình một lần nữa: tôi đang làm điều này vì điều gì? Là vì tôi muốn được công nhận? Hay vì tôi muốn tạo ra điều gì đó tốt đẹp, dù chẳng ai khen ngợi? Khi bạn sống như một người phụng sự, bạn không cần cố tạo ảnh hưởng. Ảnh hưởng sẽ đến như hệ quả của tình yêu bạn đặt vào công việc. Bạn không cần phải làm nhiều hơn người khác. Bạn chỉ cần làm điều phù hợp hơn với chính mình và làm điều đó bằng trái tim. Có một sai lầm lớn trong thế hệ chúng ta, đó là chúng ta nghĩ rằng càng thành công thì càng hạnh phúc. Nhưng thực tế thì ngược lại. Càng sống đúng, càng hạnh phúc và rồi thành công là điều đến sau.
Người sáng tạo thực sự không hỏi làm thế nào để nổi bật. Họ hỏi làm thế nào để phụng sự tốt nhất. Và chính câu hỏi đó đã thay đổi tần số của họ. Từ đó, cơ hội đến, người hỗ trợ xuất hiện. Không phải vì họ giỏi nhất mà vì họ thật nhất. Hãy nhớ, sáng tạo không phải là trò chơi của trí óc. Đó là bản giao hưởng giữa linh hồn bạn và thế giới. Và bản giao hưởng ấy chỉ bắt đầu vang lên khi bạn đặt lợi ích của người khác song song hoặc cao hơn lợi ích cá nhân. Có một công thức rất đơn giản. Khi bạn sống để chứng minh, bạn cạn kiệt. Khi bạn sống để phụng sự, bạn được nuôi dưỡng từ bên trong. Và thế giới hiện đại đang đói khát những con người biết phụng sự. Không cần hoàn hảo, không cần vĩ đại, chỉ cần chân thành. Nếu bạn đang làm bánh, hãy nướng ổ bánh với cả trái tim như thể người ăn nó là người bạn thương nhất. Nếu bạn đang làm video, hãy kể một câu chuyện thật thay vì dựng nên điều người ta muốn nghe. Nếu bạn đang bắt đầu một công việc, hãy hỏi tôi đang góp gì cho cuộc sống này, thay vì chỉ hỏi tôi nhận lại được gì. Bạn không thể kiểm soát kết quả, nhưng bạn có thể chọn động cơ mỗi khi bắt đầu. Và đó là điều duy nhất vũ trụ phản hồi. Ở phần tiếp theo, phần gần cuối của hành trình này, tôi sẽ dẫn bạn đi sâu vào cảm giác khi bạn thật sự sống trong dòng chảy sáng tạo. Cảm giác khi thời gian tan biến, khi mọi hành động trở nên tự nhiên, khi bạn không còn cố gắng mà vẫn đạt được. Đó không phải là may mắn. Đó là sự đồng bộ giữa bạn và cuộc đời. Phần 6. Trạng thái người sáng tạo khi bạn không còn phản ứng mà bắt đầu tạo dựng. Có một trạng thái mà những người sáng tạo thật sự thường nhắc đến. Họ gọi nó là zone hay dòng chảy. Đó là lúc thời gian mở đi, tiếng ồn biến mất và chỉ còn bạn trong khoảnh khắc, hoàn toàn kết nối. Bạn không còn cố gắng. Bạn không còn lo lắng kết quả. Bạn đơn giản là hiện diện. Một người họa sĩ mô tả nó như sau. Lúc vẽ, tôi không biết tôi là ai, chỉ biết từng nét cọ đưa ra, như thể tay tôi đang được ai đó dẫn dắt. Một đầu bếp từng nói, khi tôi làm bếp mà không bị áp lực, món ăn tự tìm đến tôi không cần đo lường, tôi chỉ cảm nhận. Một người mẹ từng kể lại, lúc tôi du con ngủ, trong im lặng, tôi bỗng hiểu vì sao mình tồn tại. Đó là trạng thái người sáng tạo, nơi bạn không còn chống lại thế giới nhưng cũng không bị thế giới điều khiển. Bạn bắt đầu sống từ bên trong và từ đó, bạn tạo ra thế giới bên ngoài. Hành trình này không dành cho những ai muốn nhanh. Nó dành cho những người muốn thật. Bạn sẽ vẫn có những ngày nghi ngờ, những đêm trống rỗng, những khoảnh khắc muốn bỏ cuộc. Nhưng nếu bạn giữ lòng kiên định, nếu bạn vẫn lắng nghe tiếng gọi sâu thẳm, bạn sẽ thấy, từng chút một, thực tại quanh bạn bắt đầu thay đổi. Không ầm ĩ, không hào nhoáng, nhưng rất thật. Một người bạn cũ gọi điện nói, tôi nhớ cậu. Một cơ hội nhỏ xuất hiện đúng lúc bạn đang cần. Một cảm hứng mới ùa tới sau nhiều tháng cạn kiệt. Bạn sẽ không còn hỏi, khi nào thì tôi sẽ thành công, mà bạn bắt đầu cảm thấy, tôi đang sống đúng. Và có lẽ, đó là thành công lớn nhất mà một con người có thể đạt được. Bởi vì khi bạn sống đúng, bạn không còn là người tạo ra điều gì đó để ghi dấu. Bạn trở thành chính sự ghi dấu đó. Bạn không cố để tạo ảnh hưởng, bạn là ảnh hưởng. Bạn không cố để chứng minh mình xứng đáng, bạn trở thành bằng chứng sống cho điều gì đó đẹp đẽ hơn danh vọng. Tôi không biết bạn là ai, bạn đang ở đâu, bạn đã đi qua bao nhiêu nỗi đau trong đời. Nhưng nếu bạn còn ở lại đến dòng chữ cuối cùng này, tôi tin chắc một điều, bạn đã sẵn sàng. Sẵn sàng để buông bỏ phiên bản cũ, phiên bản sống vì người khác, vì sợ hãi, vì áp lực. Và chào đón phiên bản mới sống từ trái tim, sống trong dòng chảy, sống để phụng sự. Vũ trụ không đến trước, không đến sau. Nó đến khi bạn sẵn sàng. Và giờ đây, nó đang chờ bạn trả lời. Bạn có dám sống như một người sáng tạo? Không phải để thay đổi thế giới, mà để trở thành một phần có ý thức trong thế giới ấy. Nếu có, thì đây là lời mời cuối cùng. Hãy bước đi. Từng bước nhỏ, từng hành động chân thành, từng ngày sống đúng. Vũ trụ sẽ làm phần còn lại. Lời kết video. Bạn không cần một thế giới mới. Bạn chỉ cần một con người mới, và con người đó chính là bạn. Nếu bạn thấy hành trình này ý nghĩa, hãy chia sẻ nó với một người bạn mà bạn tin là họ đang tìm kiếm con đường. Họ có thể cần điều này như bạn từng cần. Và nếu bạn muốn đồng hành sâu hơn, đừng quên đăng ký kênh, vì chúng ta không chỉ xem video,
chúng ta đang thức tỉnh cùng nhau. Nếu bạn đã xem đến đây, có lẽ bạn không phải là người bình thường. Bởi người bình thường tắt video khi họ vừa nghe thấy điều trái tai. Người bình thường bỏ đi khi không có ngay câu trả lời dễ dãi. Nhưng bạn thì khác. Bởi bạn đang tìm kiếm thứ sâu hơn, trí tuệ, nhìn thấu và sự tự do trong tâm trí. Vậy thì hãy nói cho tôi biết điều gì trong video này khiến bạn suy nghĩ nhiều nhất. Bình luận bên dưới tôi đọc tất cả. Và nếu bạn cảm thấy nội dung ở đây xứng đáng được lan tỏa, hãy đăng ký kênh Người Khôn Ngoan để mỗi tuần bạn không chỉ xem video mà còn được dẫn đường. Bởi thế giới ngoài kia có quá nhiều tiếng nói. Nhưng bạn chỉ cần một kênh để nhắc bạn sống tỉnh táo,